Đây là nước Mỹ, xa xôi với chúng ta, nhưng họ đang gần ta hơn bao giờ hết trong một thế giới phẳng. Tháng 1 năm 2025, ông Donald Trump đứng trên bục nhậm chức ở Washington DC, giơ tay tuyên thệ làm Tổng thống Mỹ lần thứ 2 sau khi đắc cử. Với nhiều người, cảnh này thật quen thuộc. Ông Trump với mái tóc vàng đặc trưng, nụ cười tự tin, hứa hẹn làm nước Mỹ vĩ đại trở lại, lần này là thật. Nhưng chưa đầy 100 ngày sau, đầu tháng 4 năm 2025, cả nước Mỹ như bùng nổ. Hàng trăm ngàn người đổ ra đường ở khắp 50 bang, giơ biển, hét to phản đối ông. Chuyện gì đã xảy ra? Đây không chỉ là chuyện của nội bộ nước Mỹ, mà còn là làn sóng rung chuyển cả thế giới. Ông Trump quay trở lại Nhà Trắng không phải để ngồi chơi. Ông mang theo một kế hoạch lớn, đó là làm chính phủ trở nên gọn nhẹ hơn, bảo vệ kinh tế bằng cách đánh thuế hàng nhập khẩu và nắm quyền hành pháp chặt hơn. Ngay từ đầu, ông ký một loạt sắc lệnh, trong đó nổi bật nhất là thuế quan 10% áp lên hàng hóa từ hơn 180 nước, bắt đầu từ ngày 1 tháng 4, ngày được ông gọi là ngày giải phóng, chưa kể đến các mức thuế đối ứng đã được công bố sau đó. Ý tưởng này nghe hay, bảo vệ việc làm trong nước, ép người nước ngoài phải chơi theo luật của Mỹ. Nhưng thực tế thì sao? Dân Trung Mỹ không phải ai cũng vui. Từ những người nông dân trồng đậu nành ở Iowa đến những bà nội trợ đi siêu thị ở California, ai cũng thấy túi tiền của mình bị ảnh hưởng. Và thế là đường phố bắt đầu sôi lên như những chảo dầu nóng. Ngày 5 tháng 4 năm 2025, cả nước Mỹ như một ngày hội lớn, nhưng không phải để vui, mà là để nói ra cho phải lẽ. Phong trào bỏ tay ra, tạm dịch từ hand off, được tổ chức cực kỳ bài bản nhờ mạng xã hội và các nhóm tự phát. Hơn 1.200 cuộc biểu tình nổ ra khắp nơi, từ thủ đô Washington DC với 20.000 người tụ tập ở National Mall đến các thành phố lớn như New York, Los Angeles, Boston và Chicago. Hơn 150 tổ chức tham gia, nào là công nhân nhà máy thép, nào là những nhóm đấu tranh dân quyền, cộng đồng người đồng tính, nhà khoa học, cựu chiến binh, thậm chí có những người đấu tranh vì bầu cử công bằng. Trên mạng xã hội, rất nhiều những hashtag đã được lan truyền. Vậy tại sao người Mỹ lại bức xúc đến vậy? Bởi vì chính phủ của ông Trump đã cắt giảm dịch vụ công không thương tiếc. Văn phòng an sinh xã hội đóng cửa hàng loạt. Người già không biết lấy đâu ra tiền hưu trí. Tiền cho y tế, giáo dục cũng bị cắt bớt. Những chương trình phòng chống HIV mất tài trợ. Sinh viên đại học lo cho tương lai mù mịt vì nghiên cứu khoa học có khả năng bị đóng băng. Ngay cả những cựu chiến binh vốn thường ủng hộ những chính sách bảo thủ cũng quay ra phản đối vì họ cảm thấy họ bị bỏ rơi. Đây không chỉ là chuyện chính trị mà là chuyện cơm áo gạo tiền, chuyện đời sống của cả triệu người Mỹ. Từ những bà cụ ở vùng quê đến những anh kỹ sư ở thành phố, ai cũng thấy cuộc sống của mình bị đảo lộn và khi không chịu đựng được nữa thì họ đã đổ ra đường. Giữa lúc này thì lại có một cái tên xuất hiện khiến nhiều người phản đối, đó là tỷ phú Elon Musk. Ông trùm của Tesla và SpaceX được ông Trump kéo vào chính phủ, giao cho chiếc ghế ở Bộ Hiệu quả Chính phủ. Nhiệm vụ của Elon Musk là dọn dẹp chính phủ, cắt giảm chi tiêu, sa thải người và đóng cửa bớt những cơ quan thừa thãi. Và Elon Musk quả thật đã làm rất mạnh tay. Ông sa thải 25% nhân viên ở cơ quan thuế vụ, đóng cửa những văn phòng công vốn làm việc không hiệu quả. Vị trí của Elon Musk cũng không phải là vị trí dân bầu, thế nên có những phản ứng. Trên đường phố, những tấm biểu ngữ phản đối Elon Musk đã được giăng ra. Với nhiều người, Elon Musk giống như đang biến nước Mỹ trở thành công ty riêng của mình, kiểu như Tesla hay là SpaceX. Nhưng chính phủ không phải là doanh nghiệp, nó là chỗ dựa của cả hơn 300 triệu người Mỹ. Elon Musk đã cắt giảm và thế là rất nhiều người phản đối. Tiếp đó là những sự phản đối về chính sách thuế quan. Chính sách thuế quan đầu tháng 4 của nước Mỹ đúng là đã tạo ra những làn sóng. Ông Trump bảo rằng đây là cách để bảo vệ kinh tế Mỹ, ép nước ngoài phải nhún nhường. Nhưng thực tế là thị trường chứng khoán đã leo dốc thê thảm, mất hàng nghìn đô la chỉ trong vài ngày. Nông dân ở khu vực Trung Tây, nhất là những bang trồng đậu nành, khóc ròng vì giá hàng hóa tụt thê thảm. Những nước khác đã trả đũa bằng thuế của họ, làm hàng Mỹ bán không ai mua. Và những người dân bình thường cũng bị ảnh hưởng. Đi siêu thị bây giờ sẽ phải móc ví sâu hơn. Một đôi giày giả sử nhập từ Trung Quốc chắc chắn là sẽ có giá cao hơn. Điện thoại cũng đắt thêm. Doanh nghiệp nhỏ vốn dựa vào hàng nhập rẻ để sống, giờ lao đao về chi phí leo thang. Những ông lớn như là Walmart hay Amazon thì phải tăng giá bán, đẩy gánh nặng sang người mua. Và cuối cùng, người dân vẫn là người chịu thiệt nhất. Kinh tế Mỹ vốn đang cố đứng dậy sau đại dịch lại bị kéo vào một vòng xoáy mới. Ngoài chuyện kinh tế, chính sách nhập cư của ông Donald Trump cũng làm dân chúng có những người phản đối. Ông đẩy mạnh trục xuất, không chỉ người nhập cư bất hợp pháp mà cả những người có giấy tờ nhưng bị soi vì những lý do nhỏ nhặt. Và lỗi thì đã xuất hiện. Những chuyện như vậy làm cộng đồng nhập cư vốn chiếm khoảng 14% dân số Mỹ hoang mang tột độ.
Họ sợ không biết ngày mai mình có phải rời khỏi nước Mỹ hay không, dù đã sống và làm việc ở đây cả chục năm. Thế nên, ở những bang vốn có đông cộng đồng nhập cư như là California, Texas hay New York, hàng nghìn người gốc Latin, Á và Trung Đông đã xuống đường, biến cuộc biểu tình trở thành một bức tranh đa sắc tộc. Chuyện nhập cư không chỉ là chính sách mà là một vấn đề gây chia rẽ xã hội Mỹ sâu hơn, và nhiều người tự hỏi, đây có phải là nước Mỹ mà họ muốn đến hay không? Giữa lúc đường phố nóng như lửa, ông Donald Trump và đội ngũ của mình đã không thể ngồi yên. Thư ký báo chí Nhà Trắng cho biết, ông Donald Trump không hề nao núng vì những người gây rối. Ông kêu gọi tất cả hãy kiên nhẫn và hứa hẹn một cuộc cách mạng kinh tế hoành tráng đang đến. Nhưng lời nói thì dễ, hành động thì lại khác. Không chỉ ở nước Mỹ, ngay bên ngoài, các nước châu Âu như Đức, Pháp cũng lo sốt ruột vì thuế quan của ông Donald Trump. Họ sợ kinh tế toàn cầu sẽ lung lay, và những cuộc biểu tình nhỏ cũng đã xuất hiện trước sứ quán Mỹ ở châu Âu, vừa ủng hộ người dân Mỹ vừa gửi đi tín hiệu EU bắt đầu bàn chuyện trả đũa riêng. Trung Quốc và Nga thì không có những phản ứng rõ ràng. Chưa đầy 100 ngày nhậm chức, nhưng ông Donald Trump đã cho thấy một nước Mỹ chia đôi rõ rệt. Một bên là ông và những người ủng hộ muốn chính phủ gọn nhẹ, kinh tế tự cường, bảo vệ nước Mỹ là trên hết. Bên kia là hàng triệu người cảm thấy bị bỏ lại phía sau. Họ là những người công nhân bị mất việc, những nhà khoa học mất tài trợ, những người nhập cư sống trong sợ hãi. Phong trào bỏ tay ra, tạm dịch là như vậy, đã kéo hàng loạt nhóm lại với nhau. Từ những người công nhân, những nhà nghiên cứu, những anh tài xế. Dù chưa lớn bằng những cuộc biểu tình đình đám như Ngày Phụ nữ năm 2017 hay những cuộc biểu tình phản đối phân biệt chủng tộc vào năm 2020, nó vẫn là lời cảnh báo về việc dân chúng Mỹ đã sẵn sàng phản ứng. Nhìn sâu hơn, đây không chỉ là chuyện phản đối ông Donald Trump, nó là bức tranh xã hội Mỹ đang rạn nứt. Những người lao động ở vùng công nghiệp thấy mình bị lãng quên, trong khi những người dân ở thành phố lại lo cho tự do và quyền lợi. Người nhập cư thì vừa muốn hòa nhập nhưng lại vừa sợ bị đẩy ra. Cộng thêm chuyện sắc tộc, giai cấp, những câu chuyện vốn đã tồn tại lâu đời ở Mỹ, tất cả trộn thành một nồi lẩu hỗn độn. Tất nhiên, cái gì cũng có hai mặt của nó. Về kinh tế, chính sách của ông Donald Trump và Elon Musk có thể giúp vài ngành trong nước sống tốt hơn một chút, nhất là những công ty sản xuất nội địa. Nhưng nhìn xa thì sao? Thuế quan giờ làm giá cả leo thang, lạm phát tăng, đời sống của người dân Mỹ trở nên khó khăn hơn. Cắt giảm dịch vụ công thì đẩy bất bình đẳng lên cao, người giàu thì vẫn giàu, người nghèo thì lại khổ hơn. Các nước khác từ Canada, Nhật Bản đến châu Âu có thể quay lưng, tìm đối tác mới thay Mỹ. Kinh tế toàn cầu giờ đang như mạng nhện, Mỹ mà rút dây thì cả thế giới sẽ rung động, nhưng chính Mỹ cũng không thoát khỏi rung lắc. Còn chuyện Elon Musk có vai trò ở trong chính phủ. Ông muốn làm một chính phủ hiệu quả như Tesla, nhưng Tesla là công ty, còn đây là cả một đất nước. Cắt giảm, dân chúng sẽ chịu thiệt, mà kinh tế dài hạn chưa chắc đã khá hơn. Mỹ vốn là đầu tàu kinh tế thế giới, nhưng nếu tiếp tục chuyện này, ai dám chắc vị trí đó còn giữ được hay không? Ngày 5 tháng 4 là lời nhắc nhở, kinh tế không chỉ là số liệu mà là cuộc sống của từng người dân sau những cuộc biểu tình như vậy. Như vậy, những cuộc biểu tình vào tháng 4 năm 2025 có thể tạm gọi là ngày nước Mỹ nổi loạn vì ông Donald Trump. Những ngày đáng nhớ không chỉ với người trong cuộc mà cả thế giới sẽ phải nhìn vào. Từ đường phố Washington đến những góc nhỏ ở Texas, dân chúng đã ra đường và nói lên những ý kiến của mình. Họ không muốn bị bỏ rơi, không muốn kinh tế đảo lộn, không muốn bị đe dọa vì trục xuất khỏi nước Mỹ. Ông Trump thì muốn thay đổi nước Mỹ theo cách của ông với sự dũng sức của Elon Musk và đội ngũ. Nhưng liệu ông có thể làm được không với những cuộc biểu tình phản đối dữ dội? Thế giới thì vừa lo vừa chờ. Đồng minh sợ mất đi mối làm ăn, đối thủ thì hy vọng nước Mỹ sẽ ngã ngựa. Xã hội Mỹ thì chia đôi, kinh tế thì đứng trước ngã ba, chính trị thì căng như dây đàn. Hồi chuông từ đầu tháng 4 vẫn vang lên qua từng con phố và qua từng biên giới. Phải chăng nó sẽ là sự khởi đầu của một sự thay đổi lớn hay chỉ là một cơn sóng rồi tan? Không ai biết chắc, nhưng rõ ràng một điều, nước Mỹ đang ở ngã rẽ và con đường phía trước, con đường mà ông Donald Trump dẫn dắt nước Mỹ đi chắc chắn không hề đơn giản.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.